Trời trong veo, những tia nắng le lói xuyên qua những tòa nhà cao tầng tạo thành những dải vàng rực rỡ trên mặt đường, mọi thứ đều yên bình đến lạ thường. Nhưng không ai biết rằng chỉ vài giờ sau thôi, cả mạng xã hội sẽ dậy sóng bởi sự xuất hiện của ba cái tên Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và cậu con trai nhỏ của họ. Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi bên cửa sổ, nhâm nhi một tách cà phê đen và xem lại vài trang kịch bản. Lịch trình quay phim dạo này cực kỳ dày, nhưng hôm nay cô cố tình xin nghỉ một buổi vì một lý do mà cô cho là rất quan trọng. Cuộc thi hát thiếu nhi của con trai. Một tiếng chuông điện thoại vang lên, là từ Phùng Thiệu Phong. Anh đang trên đường đến, chuẩn bị xong chưa? Tiểu Tưởng hồi hộp lắm rồi. Cô nhìn điện thoại, khóe môi khẽ cong lên. Hai người không còn là vợ chồng, nhưng trong chuyện nuôi dưỡng con trai, họ vẫn phối hợp vô cùng ăn ý. Khi cần xuất hiện cùng nhau, họ luôn ưu tiên con trước, mọi cảm xúc cá nhân đều để sang một bên. Đến rồi thì lên nhà luôn. Triệu Lệ Dĩnh nhắn lại. Chỉ vài phút sau, tiếng gõ cửa vang lên, mở cửa, cô thật Phùng Thiệu Phong đang đứng đó, dáng vẻ nhẹ nhàng, tay dắt theo cậu bé Tiểu Tưởng. Cậu nhóc mặc áo sơ mi trắng, quần yếm xanh, xách theo một chiếc ba lô nhỏ, mái tóc mềm phủ xuống trán, đôi mắt sáng lấp lánh như hai viên đá quý. Mẹ ơi, con chuẩn bị thi hát rồi, mẹ có hồi hộp không? Triệu Lệ Dĩnh bật cười, ngồi xuống ôm lấy con. Mẹ tin con mà, con sẽ làm rất tốt. Ánh mắt cô và Phùng Thiệu Phong chạm nhau trong khoảnh khắc ngắn ngủi. Không có gì quá đặc biệt,